là để biết đi đúng đường. Đến chùa học tánh khiêm nhường, đến chùa để biết yêu thương muôn loài. Đến chùa biết thoát bi hài, đến chùa mới biết nhân nào bi ai. Đến chùa không phải giận ai, đến chùa để biết tại ai tại mình. Đến chùa để biết hư vinh, đến chùa để biết giữ mình nhiều hơn. Đến chùa biết bỏ thiệt hơn, đến chùa học hành thương không giận hờn. Thuận duyên thì mọi việc dễ dàng, mà nghịch duyên á, đừng có mơ màng cũng công. Có duyên á, chuyện khó cũng xong. Không duyên á, chớ đợi, chớ trông làm gì. Còn duyên thì ở định đi. Hết duyên, chấp nhận, có chi phải buồn. Thiện duyên phải giữ luôn luôn, ác duyên phải giữ.